Có người nói với tôi: tiền bạc của con bị người khác lừa mất rồi, thôi cho qua, không nghĩ đến nữa. Vì sao? Đó là vật ngoài thân, là giả. Quý vị vẫn cứ nghĩ đến, đó là một sai lầm. Không có việc đó thì tâm ta mới thanh tịnh, ta niệm Phật mới yên. Bạn làm hại tôi thế nào tôi vẫn không để ý. Bạn muốn tôi tàn huyết. Trong cuộc sống chúng tôi gặp rất nhiều sự việc tương tự như thế. Đạo tràng, bạn muốn tôi biểu ra khỏi cổng. Nếu chúng ta không gặp những chuyện như thế, vui cùng cực, quyết không để những chuyện như vậy trong lòng. Năm nọ tôi rời Đài Loan, không để ý đến đạo tràng nữa. Rời Mỹ, không có ngàn gì đến đạo tràng. Đến nơi khác, dựng một đạo tràng nho nhỏ. Khi dời gót, buồn hết. Trong lòng không một chút ràng buộc. Nếu lúc nào cũng nghĩ đến, không phải ta đã tự tìm đến sự rắc rối sao? Nghĩ gì? Đó là cái nghĩ của luân hồi 6 đường. Nghĩ về địa ngục, đừng nghĩ đến nó nữa. Khi đã chuyển niệm, ta nghĩ ngay đến thế giới cực lạc, nghĩ Đức Phật A-di-đà. Ngoài ra không nghĩ gì khác. Bỏ sạch hết. Cho dù trước mặt là vàng bạc ngọc ngà, danh văn lợi dưỡng, nếu có, cứ nghĩ là không có, đừng nghĩ đến nó. Nếu có, ta dứt nó sang một bên. Ai dùng tùy ý, đừng chấp đó là của ta. Không có ta, ai đem đi đâu cứ việc. Quý vị đã tự tại. Quý vị không còn bị ràng buộc, không lo nghĩ nữa. Thật sự buông bỏ tất cả. Đời này ta chỉ nghĩ đến thế giới cực lạc, như thế mới có hy vọng. Đừng có một chút lưu luyến, một chút ràng buộc cũng không có. Tất cả đều tùy duyên.